World Cup mà, sân vận động 60.000, 70.000, 80.000, 90.000 chỗ ngồi, thậm chí nhiều hơn, đó là chuyện bình thường. Nhưng điều thú vị là giữa những sân vận động lớn như vậy lại xuất hiện một hiện tượng đặc biệt. Đây là sân vận động nhỏ nhất tại World Cup 2026. Nó không nằm ở Mỹ và cũng không nằm ở Mexico, nó nằm ở Canada. Đây là sân Toronto, hay tên gọi quen thuộc là BMO Field ở Canada. Tên Toronto là tên do FIFA quy định bởi vì không nhắc đến những nhãn hàng thương mại. Vậy thì sân bé nhất có sức chứa là bao nhiêu? Sau khi mở rộng để phục vụ World Cup thì nó vẫn là bé nhất, và bé nhất ở đây là 45.000 người. Còn trước khi được nâng cấp cho World Cup 2026, sân BMO Field ở Toronto chỉ có sức chứa khoảng 30.000 khán giả. Con số này khiến nó trở thành một trong những sân nhỏ nhất từng được lựa chọn cho một kỳ World Cup hiện nay. Để dễ hình dung, sức chứa của nó khi chưa nâng cấp còn nhỏ hơn cả sân Mỹ Đình của chúng ta, khoảng 40.000 chỗ ngồi, và bằng chưa tới một nửa nhiều sân vận động tại Mỹ. Vì vậy, để đáp ứng yêu cầu của FIFA, Toronto đã phải xây thêm các khán đài tạm thời, nâng sức chứa lên khoảng từ 45.000 cho đến 45.700 chỗ ngồi. Điều thú vị là sân này thuở mới được xây còn nhỏ hơn nữa. Khi khánh thành vào năm 2007, sân chỉ có sức chứa khoảng 20.000 người, bằng một nửa sân Mỹ Đình, và được xây chủ yếu để phục vụ câu lạc bộ Toronto. Theo thời gian, khi bóng đá ngày càng phát triển tại Canada, sân được mở rộng lên khoảng 30.000 chỗ ngồi. Nói cách khác, đây không phải một sân vận động được xây hoành tráng từ đầu, mà là một sân bóng lớn dần theo sự phát triển của bóng đá Canada. Tại sao FIFA lại chọn một sân nhỏ như vậy cho giải đấu lớn nhất hành tinh? Liệu sân này có gì đặc biệt hay không? Hay đây chỉ là một lựa chọn mang tính tượng trưng? Đầu tiên phải hiểu là FIFA không chỉ chọn sân vận động, FIFA thực chất đang chọn cả một thành phố đại diện cho một quốc gia chủ nhà trước hàng tỷ khán giả trên toàn thế giới. Và nếu nói về Canada, Toronto gần như là một cái tên không thể thiếu. Đây là thành phố lớn nhất của đất nước, là trung tâm kinh tế, tài chính và văn hóa của Canada, với khu vực đô thị có hơn 7 triệu dân. Con số này tương đương hoặc thậm chí lớn hơn dân số của nhiều quốc gia độc lập trên thế giới. Vì vậy, khi World Cup 2026 được trao cho Mỹ, Canada và Mexico đồng đăng cai, việc Toronto xuất hiện gần như là điều chắc chắn. Nó giống như việc bây giờ mà tổ chức World Cup ở Việt Nam thì phải tổ chức ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Không chỉ đông dân, Toronto còn được xem là cửa ngõ quốc tế lớn nhất của Canada, thế nên cũng rất tiện cho việc đi lại. Mỗi năm thành phố đón hàng chục triệu lượt du khách và người đi công tác từ khắp nơi trên thế giới. Điều đặc biệt hơn nữa là Toronto là một trong những thành phố đa văn hóa nhất hành tinh. Người Italia, người Bồ Đào Nha, người Anh, người Trung Quốc, người Ấn Độ, người Pakistan, người Caribe, người Philippines và người Việt Nam cũng như hàng trăm cộng đồng khác cùng sinh sống tại đây. Theo nhiều thống kê, hơn một nửa cư dân Toronto sinh ra ở nước ngoài hoặc có cha mẹ là người nhập cư. Đi bộ vài con phố cũng có thể nghe thấy hàng chục ngôn ngữ khác nhau được sử dụng mỗi ngày. Chính sự đa dạng đó tạo ra một lợi thế đặc biệt cho World Cup. Khi đội tuyển Ý thi đấu, khán đài sẽ có rất đông cổ động viên gốc Ý. Nói thế thôi chứ đội Ý không thi đấu tại World Cup năm nay. Nói cách khác, Toronto giống như một phiên bản thu nhỏ của cả thế giới. Đây là điều mà không nhiều thành phố khác có thể làm được, và cũng là một trong những lý do khiến FIFA chấp nhận việc sử dụng sân vận động nhỏ nhất giải đấu để đổi lấy một trong những thành phố có bầu không khí World Cup đậm đặc nhất ở trên hành tinh. Chưa dừng lại ở đây, sân nhỏ nhất World Cup còn có rất nhiều điều hay. Thì một trong những điều thú vị nhất về sân BMO Field, tức là sân Toronto, lại không nằm ở bóng đá mà lại nằm ở vị trí địa lý của nó. Sân vận động này nằm ngay sát bờ hồ Ontario, một trong 5 hồ thuộc hệ thống ngũ đại hồ nổi tiếng của Bắc Mỹ. Hồ Ontario có diện tích hơn 18.900 km2, lớn thêm tí nữa là bằng diện tích của Israel rồi. Nhìn từ bờ hồ, nhiều người thậm chí còn có cảm giác như đang đứng trước một vùng biển rộng lớn bởi đường chân trời gần như biến mất ở phía xa. Đây cũng là một điều rất hiếm gặp đối với một sân vận động World Cup, bởi phần lớn các sân đăng cai thường nằm sâu trong đô thị hoặc khu dân cư. Và chính vị trí đặc biệt này đã tạo ra một khung cảnh rất khác biệt cho sân Toronto. Đi bộ một đoạn, người hâm mộ có thể ngắm mặt hồ rộng mênh mông, trong khi phía bên kia đường chân trời hiện đại của Toronto sẽ hiện ra với hàng trăm tòa nhà cao tầng. Nổi bật nhất là CN Tower, tòa tháp cao hơn 553 mét. Trong nhiều năm thì đây từng là công trình đứng tự do cao nhất thế giới và đến nay vẫn là một biểu tượng nổi tiếng nhất của Toronto. Vào những ngày trời quang, hình ảnh mặt hồ xanh rộng lớn phía trước và những tòa nhà chọc trời phía sau tạo nên một phông nền mà rất ít sân vận động trên thế giới có thể sánh được. Vì vậy, nhiều cổ động viên nhận xét rằng nếu mà đến sân BMO Field không chỉ đơn thuần là đi xem một trận bóng đá, nó giống như tham dự một lễ hội thể thao ở bên bờ hồ.
buổi chiều có thể đi dạo ven hồ, ngắm những chiếc thuyền buồm trên mặt nước, thưởng thức đồ ăn tại khu vực cảng cũ của Toronto, rồi tối bước vào sân theo dõi World Cup. Thế là thực sự rất hoàn hảo. Thế vì sao Toronto nhiều dân như vậy mà người ta cũng đâu có thiếu điều kiện? Sao không xây những sân rộng hẳn 60.000, 70.000, 80.000, thậm chí là 90.000 chỗ ngồi như Mỹ? Đây cũng lại là một câu chuyện rất thú vị. Khi mà nhìn sang Mỹ, nhiều người sẽ thấy hàng loạt sân vận động khổng lồ với sức chứa từ 70.000 cho đến khoảng 90.000. Nhưng thực tế phần lớn những sân này không được xây dựng cho bóng đá. Thế nó xây cho cái gì? Họ xây dựng cho bóng bầu dục. Bóng bầu dục gọi tắt là NFL. Đây là giải thể thao có doanh thu lớn nhất thế giới, mỗi năm thu về hàng chục tỷ đô. Và các đội bóng bầu dục kiểu Mỹ thường bán hết vé và thi đấu trước hàng chục nghìn khán giả mỗi tuần. Vì vậy các thành phố Mỹ có động lực rất lớn để đầu tư những công trình khổng lồ. Và đến khi World Cup đến thì người ta chỉ việc cải tạo lại mặt sân và một số hạng mục là có ngay những địa điểm tổ chức đạt sức chứa cực lớn cho môn bóng đá. Thế nên bạn để ý có thể thấy đôi khi những cái sân ở Mỹ đường pitch nó hơi rộng. Canada thì đi theo một con đường khác. Môn thể thao được yêu thích nhất tại đây từ nhiều thập kỷ qua không phải là bóng bầu dục mà là khúc côn cầu trên băng. Cái môn này rất phát triển ở Canada và nó chẳng liên quan gì đến bóng đá cả. Bóng đá gần đây đã phát triển nhanh nhưng vẫn chưa đạt đến quy mô khổng lồ như bóng bầu dục ở Mỹ để mà dùng chung sân như Mỹ. Vì vậy các thành phố Canada không có nhu cầu xây dựng những sân bóng đá 70.000 hay là 90.000 chỗ ngồi. Xây lớn thế thì phần lớn thời gian trong năm số ghế sẽ bị bỏ trống, gây lãng phí rất lớn về chi phí vận hành và bảo trì mà cũng chẳng để làm gì. Chính vì vậy người Canada lựa chọn cách tiếp cận thực tế hơn và tiết kiệm hơn. Họ xây những sân vận động vừa phải nhưng phục vụ bóng đá tốt nhất có thể. Thế nên, điểm đặc biệt nhất của sân nhỏ nhất World Cup, đây chính là sân vận động bóng đá chuyên dụng, gần như là đúng nghĩa duy nhất trong số các sân đăng cai World Cup 2026 tại Mỹ và Canada, không tính đến Mexico. Phần lớn các sân ở Mỹ được xây dựng chỉ để phục vụ bóng bầu dục trước tiên, sau đó mới được cải tạo để tổ chức bóng đá. Vì thế những sân này thường rất rộng, khán đài nằm xa mặt sân và đôi khi tạo cảm giác như đang xem bóng đá trong một siêu nhà thi đấu hơn là một sân bóng đá truyền thống. Cái sân BMO Field ở Canada thì hoàn toàn ngược lại. Ngay từ khi ra đời, sân được thiết kế dành cho bóng đá. Mọi thứ từ góc nhìn của khán giả, khoảng cách tới đường biên cho đến cách bố trí khán đài đều hướng tới việc mang lại trải nghiệm xem bóng đá tốt nhất có thể và sướng nhất có thể. Chính vì vậy, khi bước vào sân Toronto, cảm giác rất khác so với nhiều sân vận động ở Bắc Mỹ. Khán giả sẽ ngồi gần mặt cỏ hơn, dễ nghe tiếng cầu thủ gọi nhau, tiếng va chạm trong các pha tranh chấp hay tiếng hô hào từ khu vực kỹ thuật. Khi hàng chục nghìn cổ động viên cùng hát vang, âm thanh không bị phân tán trong một không gian khổng lồ mà dội thẳng xuống mặt sân. Điều này tạo ra bầu không khí giống các sân vận động nổi tiếng ở Đức, Anh, Hà Lan, nơi các cổ động viên luôn cảm thấy mình là một phần của trận đấu, chứ không chỉ là những người ngồi xem từ xa. Đó cũng là lý do rất nhiều người hâm mộ bóng đá truyền thống yêu thích sân vận động ở Toronto, dù rằng nó nhỏ nhất tại World Cup. Nó không phải là sân lớn, không hiện đại, không đắt đỏ, nhưng nó mang lại cảm giác bóng đá rất thật, một cảm giác mà nhiều sân vận động khổng lồ khó có được. Trong khi một số sân ở bóng bầu dục có thể có sức chứa gần 100.000 người, nhưng khiến khán giả ở tầng trên cùng cảm thấy cách trận đấu cả trăm mét, thì tại sân Toronto, ngay cả ở những vị trí xa nhất, vẫn có cảm giác gần gũi hơn rất nhiều. Và cuối cùng chúng ta sẽ nói về một sân vận động bé nhất trong lịch sử World Cup, chứ không chỉ là bé nhất tại World Cup 2026. Thì sân vận động nhỏ nhất từng tổ chức World Cup, đó là một sân vận động có tên là Stade du Portcare tại World Cup 1938 ở Pháp. Sân này chỉ có khoảng 7.000 chỗ ngồi, tức là nhỏ hơn rất nhiều sân bóng đá chuyên nghiệp ngày nay. Sức chứa của nó chỉ bằng khoảng 1/6 sân Mỹ Đình và chưa bằng 1/10 sân nhỏ nhất của World Cup 2026. Rất khó tin phải không nào? Nhưng vào thời điểm World Cup mà được tổ chức, World Cup năm 1938, thì đây vẫn là một giải đấu khá nhỏ, hoàn toàn khác với siêu sự kiện toàn cầu mà chúng ta biết ngày nay. Nguyên nhân lớn nhất là bóng đá quốc tế khi ấy chưa phát triển như bây giờ. Ngày nay FIFA yêu cầu các sân World Cup phải có tối thiểu khoảng 40.000 chỗ ngồi cho vòng bảng và nhiều sân sức chứa thường gấp đôi. Nhưng phải nhớ rằng World Cup năm 1938 là một thế giới hoàn toàn khác. Năm đó chỉ có 15 đội tham dự và tổng số trận đấu của giải còn ít hơn số trận của riêng vòng bảng một kỳ World Cup hiện đại. Truyền hình thì đó là một thứ xa xỉ, máy bay dân dụng còn rất hiếm và phần lớn các đội tuyển phải di chuyển bằng tàu thuyền. Vì vậy lượng khán giả từ nước ngoài đến xem trực tiếp cũng không nhiều. FIFA lúc đó cũng không yêu cầu những sân vận động khổng lồ nên nước chủ nhà chủ yếu tận dụng các sân bóng có sẵn thay vì xây mới. Một lý do khác đó là vì thành phố Antibes, nơi đặt sân, không phải là một trung tâm bóng đá lớn của nước Pháp. Đây là một thành phố nghỉ dưỡng ven địa Trung Hải nổi tiếng với du lịch hơn là thể thao.
Thế nên cái sân nhỏ bé kia được xây chủ yếu để phục vụ đội bóng địa phương và một vài các hoạt động thể thao trong khu vực, kiểu như Hội khỏe Phù Đồng ở Việt Nam. Khi Pháp đăng cai World Cup, sân được chọn đơn giản vì đáp ứng đủ yêu cầu thời đó. Nói cách khác, vào năm 1938, không ai nghĩ một trận đấu World Cup nhất thiết phải diễn ra trong một sân vận động 40.000, 50.000, 6, 7, 8, 90.000 chỗ ngồi. Điều thú vị là cái sân này nó vẫn tồn tại cho đến ngày nay. Trong khi nhiều sân World Cup đầu tiên đã bị phá bỏ hoặc thay thế, sân ở Pháp vẫn đứng đó như một chứng nhân lịch sử. Nó cho thấy World Cup từng khởi đầu rất khiêm tốn, trước khi trở thành một sự kiện thể thao thu hút hàng tỷ khán giả và được tổ chức trong những sân vận động khổng lồ. Nó đã từng diễn ra trên một sân đấu nhỏ bé, chỉ đủ để chứa vài nghìn chỗ ngồi mà thôi. Còn sân vận động bé nhất tại World Cup 2026, đó là sân Toronto tại Canada. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.